Google is one of the world's leading software and technology developers. Every year, Google introduces new technical discoveries and advancements that are amazing and beneficial to people all around the world. Because more individuals are using cloud, the Google Cloud Platform has experienced an increase in utilization in recent years. A variety of Google Cloud services for global consumers have been introduced in response to the high demand of computing resources. So, on realizing the popularity and the need for learning about computing resources of GCP, I have brought a new video of Simply Learn on Google Cloud In-Depth Tutorial 2022. In this video, I'll take you through crucial GCP services and their in-depth concepts. So, without doing any further ado, let's get started. But before diving deep into the concepts, we will first cover the basics, starting with understanding what is GCP, followed by the GCP tutorial, in which we will explore GCP services and its infrastructure. Then we will have a quick comparison between GCP, AWS, and Azure, along with hands-on experience with GCP. Then we will move on to GCP web hosting, and then we will understand Google machine learning with proper demonstration. And at last, we will look into the essentials of Google Cloud Platform fundamentals and how to exactly prepare for it. By the end of this video, I can assure you that all your GCP related concepts would have been clear. So for this training with me, I have an experienced GCP specialist. Together, we'll walk you through the different crucial GCP keynotes. So let's start with an exciting video on Google Cloud In-Depth Tutorial 2022. Before we begin, make sure to subscribe to our YouTube channel and hit the bell icon and never miss an update from Simply Learn. Good morning and good evening, everyone. So welcome to this session on Google Cloud Platform. My name is AJ and I'm an instructor with Simply Learn and also working as a big data and cloud architect for various clients across globe. In this session, we learn about Google Cloud Platform, wherein we will learn about what is cloud computing, why Google Cloud Platform, what is GCP, that is Google Cloud Platform, Google Cloud Platform domains, about a use case, that is Ferrero use case, and also a quick demo on using services from Google Cloud Platform. So when we talk about Google Cloud Platform, we also need to know what is cloud computing. So cloud computing is the use of hardware and software components to deliver a service to a network. Users can access these files and applications and services provided by a cloud provider from any device that has access to internet. In short, cloud computing is a way where cloud provider provides access to different services such as resources. And when we talk about resources here, we talk about computing, we talk about memory, we talk about processing power, we talk about storage, and we also talk about different services which cloud providers make available for the users. Now that allows us for automatic software integration, backup and restoring data, unlimited storage capacity, having a reliable use of different services, and having a cost-efficient solution. Now, we know that cloud computing's models, there are different service models. So you have platform as a service, you have infrastructure as a service, and you have software as a service. And these are the prominent models which are offered by different cloud providers such as Google Cloud, such as Google, you have Amazon, you have Azure, and also some organizations build their own private clouds using open source. Let's focus more on Google Cloud Platform and what it has to offer and how it is gaining popularity in the market with different organizations which would want to work on a cloud platform or which would want to work
on Nè, cậu đang an trùm cái khăn gì vậy infrastructure hả? which Đừng cái is gì miệng ấm modernized. là được, So mình when we không talk thèm about quan cloud tâm computing, this vì is bản one thân of the mình cũng đang approach bị which lạnh lắm. organizations Nhưng can mình thì take có to đó. Vừa rồi nhìn thấy mình ăn mặc như vậy đi ra bên ngoài, Chai Anh và Sunil đã cười nhạo và gọi mình là đồ yếu đuối đó, cậu biết không? Cái gì hả? Họ đã gọi cậu là đồ yếu đuối sao? Nè Doraemon à, cậu hãy mau làm cái gì đó giúp đi. Được rồi, mình sẽ làm mọi Before người we phải get into bất ngờ Google cho Cloud coi. Platform, Ủa, it is also cái gì mà lạnh dữ to vậy? understand where you can find some useful resources in the Google Cloud Platform. And Kem here đảo ngược là you sao? have a Cậu chỉ website cần which bôi is một chút xíu from lên. your Google Cloud. So this is cloudacademy.com/library/Google, and here you can create a free account. Hay quá à. Now that Mình would bắt đầu give you cảm just thấy ấm 7 lên days rồi nè. trial, but that Ấm has a lên là lot đúng of không? Bây giờ cậu để chân dưới lò videos sưởi which đi. talk about your Google Cloud Platform and essentials, and it has Ôi trời various ơi, certifications sao mà related lạnh quá videos vậy which you nè? can Giống như access. là đang ở And trong then tủ lạnh after vậy. 7 days Một after khi you cậu đã have bôi tried, kem đảo ngược you này can vào, nếu như chạm vào thứ gì go lạnh for thì a cậu sẽ thấy paid nóng, account và where ngược you lại can nếu chạm take vào những thứ gì detailed nóng thì sẽ thấy learning lạnh. from here. Được rồi, giờ tới lượt Now, mình. this is your training library which shows you different cloud Bây giờ providers có thể such mở as cửa cho gió Amazon, thổi vô Microsoft rồi. Azure, GCP, and then you have various other topics which are specific. Bây giờ không cần mấy thứ này nữa. You can obviously look at the pricing, and you can also look at the sources which will give you a good Càng cởi đồ mình càng thấy ấm hơn. Chính vì vậy mà bảo bối của mình mới có tên là kem đảo ngược. You can Tuyệt also quá à. create a Giống free y chang như account mùa hè. which I Chúng ta hãy đi bơi thôi nào. later, so you can create a free account on cloud.google.com. Now when I say free account, that basically means it allows you to create an account. Suzuka ơi, And hãy chuẩn bị every mình đến cho cậu user đây. who creates an account gets a Trời đang nóng quá $300 nè. free Sao các credit, cậu lại mặc nhiều which quần can áo be dài như used vậy? to practice, brush up your skills, and also explore and learn about Cậu ấy chỉ muốn different thể hiện thôi Google à. Cloud Có thể cậu ấy products giấu túi giữ which are ấm ở đâu offered đó. by Now, Mình coming vốn là một back người rất mạnh mẽ, to chứ không có Google yếu Cloud đuối giống như platform, cha và Sineo let's hai cậu đâu ấy understand nha. Google Sao Cloud cái gì platform. hả? Cái gì hả? So Google Cloud Cậu dám nói platform mình yếu is đuối popular được rồi, for hãy many coi reasons. đây. Mình cũng làm được Now nữa. let us see Cậu a hãy few coi of đây. the most Thấy, important reasons why it stands Thấy out. chưa hả? cũng bình When you thường talk thôi about mà. pricing is one of the significant factors that make Google Cloud stand out Sao lạnh dữ vậy other nè? cloud providers. It offers a monthly pricing plan which is billed Thật là according mát to mẻ monthly quá. usage. Giống như chúng ta And when đang we ở talk trên một about hòn billing đảo here, dùng nhiệt the đới. billing Nè can Nobita, be in sao tự hours, nhiên cậu lại it trở can nên be khỏe mạnh minutes, như and vậy? it can also Hồi be nãy mình chỉ seconds. giả vờ bị lạnh There are để giỡn với different các cậu mà thôi. options Và when bây you giờ talk about đây mới thực sự là your chính mình pricing. nè. Mình thấy hơi nghi ngờ. Nhưng mà tại sao cậu lại trở nên như vậy được? Google Đó Cloud là vì mình luôn webpage. siêng năng luyện Now, tập thể pricing dục could và be chịu ăn uống đầy đủ based các dưỡng on chất đó. Thêm vào đó, preemptive mình cố gắng ngủ cho thật đủ pricing giấc. could be based on đẹp quá, reserved tuyết đã rơi instances rồi. of reserved resources. I'll show you the link where you can find more details on pricing. Google Cloud Nhưng cậu đang nói cái gì vậy? various Nobita? pricing options which help customers in their different Không requirements. được rồi, Suneo, còn chúng ta phải làm Any gì of bây the giờ? service Chúng ta models cần làm mát cho such hai as cậu ấy. infrastructure Có nước tới rồi nè. or even software as a service. One more attractive thing about Google Cloud pricing is that it Này, như provides vậy là committed sao? Không, use. tụi mình chỉ lấy nước lạnh dội cho các cậu For thôi mà. example, Là do tụi mình đã bôi kem đảo ngược vào. Vì vậy cần phải tìm thứ nào thật ấm mới hạ nhiệt được. Đúng vậy. Vậy bây giờ tụi mình nhảy vào bồn nước nóng để cho mát lại đi ha. Regular prices. If Có you chuyện commit gì xảy usage ra for vậy either trời? 1 or 3 years. Now this is just one option. Trời ơi, There are various nóng quá options đi. which you can Tuyết learn rơi about càng from nhiều, the Google lại Cloud's càng nóng page. hơn nữa. And that Nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá. Mình đồ rai luôn nè. Different Cậu hãy mau lên customers cánh cửa for thần kỳ nhanh lên đi. Now when we talk about speed, Đâu rồi? we don't Đâu need to rồi? really challenge this aspect when it Hồi comes nãy to mình Google quên là đã đem đi services. sửa. Google provides Google Cloud and Google App customer speed up to 10 terabytes because of its Nobita, faster chúng ta hãy vào trong này capabilities. trốn There are đi. different kind of options which can be used if you're talking about Đỡ nóng hơn computation, nhiều rồi. if you're talking about memory Ở trong đây chúng ta hungry sẽ chống lại được applications, cái nóng. or even storage intensive workloads. Có All vẻ in như all, bão tuyết kéo dài hơi lâu speed is á. one Bây of giờ the chỉ còn cách chờ tuyết defining ngừng rơi thôi. characteristics of Google Cloud services. Mát quá, ở The trong đây thật cable là has dễ chịu. connections over US West Coast, Sao buồn main ngủ cities in quá Japan, rồi. and even major hubs in Asia. This speed enhances performances and leads to customer satisfaction. Now, when we talk about customers, any or every
customer would prefer to have low latency, high throughput based services. They would want to use higher speeds to process their data in as less time as possible. Google provides a low latency network infrastructure. In fact, you can say that when you are using Google Cloud Không biết services, tuyết ngừng rơi you chưa. are using the services from the same infrastructure which Chúng ta đang ở đâu Google vậy uses nè? for its popular services such as Nếu mà như vậy thì mình đoán là chắc chiếc xe tải đã đi tới vùng tuyết rơi trong lúc chúng ta ngủ quên. Nếu vậy thì chiếc tài xế đã đi đâu rồi? Now, when we talk Nóng quá. about big Sao data, nóng dữ big vậy data nè? Nói một cách is khác, chúng ta data đang cảm thấy which rất is nóng là vì ở đây chính là một nơi rất là has a lạnh. lot of other characteristics Nhưng such mà kem as đảo ngược sẽ có tác dụng trong vòng 24 tiếng, tính từ lúc cậu bôi lên. Vì vậy nếu như tuyết rơi xuống thì chúng ta sẽ bị nóng cho đến chết luôn. Vậy chúng ta phải làm sao đây hả? Bây giờ chúng ta chỉ còn cách phải cố gắng hết sức để quay trở lại Tokyo thôi. can be a better choice because Google has many innovative tools for cloud warehousing, for Sao mà example, nóng such as dữ vậy BigQuery nè? and Cảm even giác giống như real-time chúng ta data đang bay qua sa mạc processing such as Sahara. Dataflow. BigQuery is a data warehouse that allows massive processing data at high speeds. Basically, what can be structured data. Google also has launched some new machine learning from Đừng có ai kêu cứu intelligence kìa. tools. Now, there are various other services which we Là một can, người bị lạc, chúng ta phải giúp chú ấy thôi. Nhưng mà tuyết đang rơi mà. Không thể bỏ mặc chú ấy như vậy. Được rồi, xuống dưới đó thôi. Even the services of technology Nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá. in your console. Nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá. What is Google Cloud Platform? Chú nhóc It đang is a chơi set of trần cloud với một con mèo xanh. Mình bắt đầu bị ảo giác rồi. Chắc là mình kết thúc tại As I đây. mentioned, that Nóng quá, Google nóng quá, nóng uses quá, nóng quá, nóng quá. Gmail, and even Bị Google bỏng chân Search. luôn rồi nè. Various set of services Cậu còn làm gì nữa vậy? Hãy mau cứu chú ấy đi nhanh lên. So you have services which are specific for your Bây giờ chú đã không sao rồi. Hãy mau bay You lên. have various different options available. You have machines which are compute optimized, machines which are memory optimized, machines which Trời are ơi, nóng storage quá. optimized, and Cái gì also vậy? have Chắc là mình đang bị certain ảo machines giác such as preemptive, which basically means that you could get a machine Nobita, to trong work chốc của cậu đã ngừng on quay at rồi. a far lesser price than any other machine. But when we talk about preemptive, these are machines which Không được requested rồi. order Chúng ta đang and they can be taken back by limiting them. You have networking related services which can be very useful when you are setting up your applications or your services across Google. You also have different services which are specific to machine learning organizations which would be interested in machine learning or artificial intelligence. Be really interested in using these services. There are also innovative solutions to work on big data and big data related Hai người Now, cố gắng when bám we chặt talk vào about nha. Google Cloud Platform domains, so we can break down these services Ôi trời ơi, into chứ cứ rơi specifics, nhiều như vậy such chắc as là you mình have nóng chết compute. luôn á. Một người thì nóng quá, một người thì lạnh quá. Mình cần phải làm gì đó thôi. Hosting the cloud. Now, when you talk about computing, here there are Không phải different trong giống của mình cũng services. cần luôn đó chứ. App engine, you have compute engine, you have Kubernetes, you have cloud functions, Trời ơi, and chắc là cloud. sắp tiêu đời cả When you talk đám. about storage and database, so cái gì ở dưới đó the vậy? storage and database service allows application to store Đó là media suối nước files, nóng. backups, thật là may quá. file-like Được ngâm nước objects. nóng thì tốt Now, various rồi. services Vậy là mình under có this thể được are làm as mát follows. rồi. You have cloud storage, cloud S3, big Chúng ta tables sắp and tới nơi structured rồi data. Nobita. You have cloud spanner, cloud data store, persistent disks, and cloud memory store. When we talk about networking, the networking service allows us to load balance traffic Chúng ta across không sao resources. rồi. As I mentioned earlier, resources could be your different resources which you'll be using from cloud platforms such as your devices, your instances, memory bị đóng băng optimized or rồi. CPU optimized instances, or other resources, creating TS records, and much more.
So various services under this are VPC, that stands for Virtual Private Cloud. You have Cloud Load Balancing, Cloud Armor, Cloud CDN. You have Cloud Đừng có lười biếng ở Interconnect, nhà như vậy DNS, nữa and mà. Network Tại sao cậu không Service chịu ra ngoài tiers. When we chơi talk đùa about đi the hả? Big Data Service, this Nhưng mà allows mình us biết to chắc là cậu process sẽ không muốn đi big đâu, data vì ở ngoài in lạnh cloud. lắm. Vậy là cậu đã hiểu rồi. Bây giờ ở bên ngoài có gì vui để chúng ta chơi đâu chứ Doraemon. Cloud Data Proc, Mà còn có thể bị cảm lạnh nữa. Cloud Data Lab, Nhưng nếu có tuyết rơi thì Cloud sẽ Data khác á. Prep, Cloud PubSub, which Cậu is sẽ ra ngoài publishing chơi nếu như có subscribing tuyết rơi đúng system. không? You have À, Cloud có Data tuyết rơi thì mới vui Studio. chứ. Now, you Được also rồi, have vậy thì mình sẽ the làm cho tuyết rơi. developer Hả? tools, Cậu and có thể làm developer được luôn tools hả? service includes Để tools coi coi, related đâu to rồi ta? development of an application. Now, various services under these are as follows. That is, you have Cloud SDK, Bảo bối software này chính là một development dụng cụ học tập kit. You cho học have sinh ở tương deployment lai. manager, Nó cloud giúp cho các học source sinh dễ dàng thực hiện các thí nghiệm về thời tiết với When mưa we và talk about gió. identity Ví dụ and như security, cậu bấm nút which này sẽ is tạo one of gió, the primary concerns for còn any bấm nút này organization thì or sẽ any tạo user mây. who would be Hả? interested in using a cloud Để mình thử platform. coi. Google Còn đây là Cloud nút gì vậy ta? really Đâu, has đâu, đâu, taken đó là nút care tạo of mưa. this. So when you talk about identity and Có security lẽ chúng ta domain, nên this ra ngoài deals chơi with tiếp. security Mình thấy như services. vậy hay hơn. Now, various services here Trước tiên là are trải cloud tấm thảm thời identity. tiết này trên mặt You sóng. have identity Đèn and pin access phóng management, đại. that is called IAM. You have identity aware Tao boxes. cỡ này chắc là You đủ have rồi nè. cloud data loss Bây giờ prevention cậu muốn tuyết API, rơi kiểu nào đây? Hả? security key Tuyết thì lúc nào chẳng có màu enforcement, trắng và key cũng lạnh buốt giống hệt như service, nhau thôi mà and many more. Doraemon. Thực You tế thì có also rất nhiều have loại tuyết á. cloud Nếu như muốn trượt services tuyết which thì are cậu phải cực tuyết Internet mạnh of nè. Things. Còn nếu muốn làm người tuyết thì cần phải có bông tuyết. Used by Hả? Vậy làm bông tuyết organizations lớn đi ha. Đồng be ý working làm on liền. IoT devices or the data generated by these Đã có mưa rồi devices. cơ. Bởi vì various nước sẽ tập services hợp here lại ở trong những đám mây. Cloud Nói cách khác, IoT tuyết chính là you trạng have thái khác của nước. HTTPU Nếu and như cloud giọt nước trong nhiệt độ IoT. bình thường thì sẽ là giọt when we mưa. talk about Còn nếu cloud giọt nước ở AI, trong nhiệt that độ is thấp sẽ là artificial tuyết. intelligence. This Hả? comprises Như vậy là of tuyết và mưa đều services giống như related to nhau. machine Hả? learning and Tuyết much rơi more. kìa. So you have cloud auto ML, Là tuyết rơi, cloud là tuyết TPU, rơi cloud kìa. machine learning Thích quá engine, đi, có job tuyết rơi discovery, rồi. Mới có dialogue nhiều flow đâu mà ấy đã thích như vậy natural rồi sao? language cloud, text to Mà khu speech, vực này thật sự hình như không có nhiều tuyết cho lắm. you would be interested in Bao lâu thì services tuyết mới đầy lên đây? API Khoảng 20 đến 30 platform, phút thì then tuyết there sẽ rơi are đầy different sân này services luôn. under this category or this domain. So you have Maps Sao mà lâu platform, quá vậy you hả? have khoan, APG, nè, API nè, cậu đi đâu platform, vậy? Chừng nào tuyết đầy lên thì kêu mình ra. developer portal, Trời ơi. analytics, that is API analytics, APG Không biết là sends, tuyết đã đầy cloud lên chưa nữa endpoints, ta? and service Tuyết rơi đầy rồi nè. So these are some of ra the liền. listing of services under each cloud platform domain. Now let's look at Được Ferrero rồi, sẽ làm một cái thiệt là bự and let's luôn. also understand what was Cố done lên, here. cố lên So nè, cố Ferrero lên. is one of the famous chocolate brands, third worldwide chocolate lạnh and quá đi, confectionery trống tay luôn rồi. producers. It was found in Ráng chịu 1946 thêm một chút in xíu Italy. nữa đi. I'm sure you would have seen the Ferrero chocolates when you would have gone out to buy some chocolates. Thôi chịu So hết the nổi rồi. challenges here was that Ferrero, as we know, is sold in thật là ấm every quá đi. supermarket and is known for its quality. Ấm Once quá the à. business grew, some Tiếc issues quá à. Mình đã cố làm một arose, người right? tuyết thiệt And là that's bự what nhưng tuyết happens lạnh quá when nên the tay của mình bị business tê grows. cống luôn You rồi. have issues Nếu như popping có up tuyết ấm hơn thì which mình sẽ có could thể be tiếp related tục to làm nữa đó. the volume Nhưng of mà data, Nobita, the speed with Mình which the dám data cá is là getting Doraemon cũng có generated, khả năng làm cho the tuyết ấm lên variety được of mà, data, có phải vậy and không? also looking at your platforms which mà mình cũng support không biết là mình có thể different làm lại dynamic tuyết ấm được hay applications, không or nữa. your scalability requirements, Còn băng performance tạo tuyết. requirements, and so on. Mình có đủ So các it loại needed khác nhau data luôn nè. storage, Như vậy mình có thể làm đủ processing, các and loại tuyết. analysis system for a Đây là wide cuộn băng tạo tuyết customer nóng, mình sẽ dùng cái database. này. There was a huge gap between the Tuyết lại company rơi nữa and the rồi people kìa. who Cậu bought chạm its vô nó thử goods đi. because the company Hả? relied on data Hả? given sales Ấm quá đi. outlets. Now that's one of the challenge. Đúng là tuyết này ấm quá trời Wanted to luôn. create a digital Bởi vì nó được tạo ra từ cuốn băng tạo tuyết nóng mà. contact Trời cũng ấm with luôn its đó. customers and also a foundation Giờ đã có tuyết for ấm an rồi, mình có thể làm bao nhiêu người tuyết data-driven cũng được. marketing strategy. What was the solution here? So one of the Cố lên, services of cố lên, cloud cố lên. platforms or Google Cloud Platform is BigQuery, and this Nặng quá. was an Nè answer to Doraemon có loại tuyết nào tự challenges. biến thành người tuyết Since luôn it được was không capable hả? of Phải thôi nha. hyper-fast Dạ, efficient vậy đó đi. data Cậu nghĩ mình làm mấy cái này là gì analysis. ai hả? Thật là quá Now, as I đáng. Đừng tưởng là mentioned, được do rồi đầu BigQuery tiên is nghe a data chưa? warehouse which allows you to store structured Mình data. cá là khi robot Now, mà tức this giận thì sẽ khủng khiếp directly lắm. be used as a service where you could Cậu ấy tức store giận tới nỗi in không biết là đã any làm rớt mấy amount cuộn of băng data này luôn. and you would not be Hả? Có loại paying tuyết làm người for tuyết luôn nè. storage. So there are different pricing models, and for
data up to 1 terabytes Cứ nhanh chóng vậy là nó đầy liền luôn. And Thế if mình đã hiểu it rồi. would be Đây chính là cách cái này hoạt động. that is reading the Wow, data nó or đã biến thành processing người the tuyết data khổng lồ from luôn BigQuery, that's rồi. where Hình như ở đây còn có nhiều cuộn băng tạo tuyết khác nữa. Vậy thì mình sẽ Now, thử hết using với cái này Google luôn coi Cloud's sao nha. BigQuery, Hả? business này thiệt là analysts of lớn. Federal were able to store and Shizuka-san, giờ đi analyze chơi với mình massive đi. data Mình sẽ sets làm đủ mọi in a loại tuyết cho very cậu coi. reliable, Có fast, gì and con affordable Nobita? manner. Mình nên làm loại tuyết nào đây Consumer ta? behavior and Tạo tuyết sales trắng hả? pattern Nhưng data tuyết thì reports lúc were nào easy cũng có to màu build. trắng